Cô gái nhận được một công việc đặc biệt khi nhìn thấy bức tranh cần sửa chữa. Cô hoàn toàn bất ngờ, toàn bộ bề mặt tranh bị phủ một lớp màu tối, che khuất hoàn toàn hình ảnh ban đầu. Lisa là một chuyên viên thực tập phục chế tranh sơn dầu với hơn 2 năm kinh nghiệm. Khi quan sát kỹ, cô phát hiện ra trên bề mặt tranh có một lớp dầu mỡ dày. Việc phục hồi không phải là vấn đề lớn, nhưng sẽ cần ít nhất 1 tháng để hoàn thành. Tuy nhiên, bà May, người giao nhiệm vụ, chỉ cho Lisa 2 tuần để hoàn tất vì bức tranh sắp được mang đi đấu giá. Bà May giải thích rằng đây là một bức tranh cổ 500 năm tuổi, từng được treo trong một lâu đài. Nửa năm trước, lâu đài xảy ra hỏa hoạn và bức tranh bị ám khói do được đặt gần lò sưởi. Mặc dù ban đầu định thay thế bức tranh, bà May đã thay đổi ý định vì đây là tác phẩm của họa sĩ Turner, một tài năng sáng tạo từ những năm 1500. Dù không nổi tiếng lắm, các chuyên gia đánh giá cao ông nhờ khả năng thể hiện những điều bí ẩn một cách độc đáo. Vì vậy bà May quyết định cố gắng phục chế và mang bức tranh đi đấu giá. Bà cũng chia sẻ rằng đã tìm đến nhiều chuyên gia phục chế, nhưng không ai đảm bảo có thể sửa chữa thành công. Bà khẳng định rằng nếu Lisa nhận làm, chi phí không phải vấn đề. Dù hơi lo lắng, Lisa vẫn tự tin rằng mình có thể hoàn thành công việc nếu làm việc cẩn thận và tỉ mỉ. Cuối cùng, cô quyết định nhận lời mà không để tâm đến sự kỳ lạ của bức tranh. Ngay trong ngày đầu tiên, Lisa bắt tay vào công việc. Cô chuẩn bị một dung dịch đặc biệt từ cồn và nước oxyza để làm sạch bề mặt bức tranh. Từng chút một, cô nhẹ nhàng lau chùi lớp dầu mỡ. Sau nhiều giờ làm việc tỉ mỉ, lớp ám khói trên bức tranh dần được làm sạch để lộ ra những chi tiết tinh xảo ẩn giấu bên dưới. Trong quá trình làm việc, Lisa đã gặp một chút khó khăn. Khi Lisa định làm sạch một vết bẩn trên tranh bằng dụng cụ nhỏ, cô vô tình làm tay bị chảy xước. Khi băng bó vết thương, một hình ảnh khó tin hiện ra trước mắt. Bố của cô bất ngờ xuất hiện ngay trong phòng bị đóng băng và cô ngã xuống bất tỉnh. Khi tỉnh dậy, cô nhận ra mình vẫn đang ở trên ghế làm việc. Hóa ra đó chỉ là một giấc mơ, nhưng giấc mơ lạ lùng ấy khiến lòng cô trĩu nặng. Tâm trạng bất an càng tăng lên khi Lisa, mà cô từng gặp trong lâu đài, bất ngờ xuất hiện. Julia bước đến gần, ánh mắt đầy cảnh giác. Chạy đi trước khi quá muộn, bức tranh này mang một bí mật đen tối. Lisa nhớ lại lời bà May từng dặn rằng Julia, một bé gái mắc tự kỷ, đôi khi có những hành vi khó hiểu và không theo quy chuẩn xã hội, nên cô không cần để tâm. Tuy nhiên, lời nói của Julia vẫn khiến cô băn khoăn. Sự bất an trong cô dâng lên khi những sự việc kỳ lạ bắt đầu xảy ra trong lâu đài. Lisa quyết định đến quán nhỏ trong thị trấn để trò chuyện với Marcus, người cô đã gặp khi mới đến đây. Marcus chỉ cười xoa, trấn an rằng cô có thể đang quá căng thẳng vì công việc. Anh khuyên cô nên nghỉ ngơi để giải tỏa áp lực. Lisa tạm tin vào lời khuyên ấy, nhưng cảm giác bất an không hoàn toàn tan biến. Lâu đài cổ này không đơn giản chỉ là nơi cất giữ một bức tranh quý, mà còn có những bí mật kinh hoàng ẩn giấu trong nơi này. Dưới tầng hầm tối tăm của lâu đài, một điều khủng khiếp đã diễn ra. Một người đàn ông bị rơi xuống một giếng sâu. Khi cơ thể chạm đáy, từ góc giếng xuất hiện một sinh vật kỳ lạ, và chỉ sau vài khoảnh khắc, mọi âm thanh đột ngột dừng lại. Người đàn ông phía trên thản nhiên hứng một lượng chất lỏng màu đỏ vào chiếc xô mà ông mang theo, rồi lặng lẽ rời đi. Cùng lúc đó, ở một căn phòng sang trọng, bà May đang uống một loại thức uống màu đỏ sẫm. Điều kỳ lạ là, ngay sau khi uống xong, sắc diện của bà như bừng sáng, khuôn mặt trẻ trung hơn, làn da mịn màng đầy sức sống. Câu chuyện này khéo léo kết hợp giữa yếu tố huyền bí, tham vọng và những điều siêu nhiên, gợi nhớ đến các tác phẩm kinh điển như Dracula hay Frankenstein. Tuy nhiên, với cách xây dựng nhân vật độc đáo và bối cảnh đầy chiều sâu, nó tạo nên một dấu ấn riêng, cuốn hút người đọc vào thế giới bí ẩn đầy kịch tính và bất ngờ. Một đêm, khi bước vào phòng tắm, cô nhìn thấy một hình ảnh mơ ảo trong bồn tắm. Tiếng hét thất thanh của Lisa khiến bà May vội vàng chạy đến. Tuy nhiên, khi tấm vải che bồn tắm được mở ra, chẳng có gì ở đó cả. Những điều bất thường liên tiếp xảy ra khiến Lisa cảm thấy sợ hãi. Cô muốn từ bỏ công việc, nhưng bà May không đồng ý. Bà yêu cầu Lisa hoàn thành bức tranh trong 2 ngày tới và cảnh báo rằng nếu cô từ chối, cô sẽ phải đối mặt với hậu quả nghiêm trọng. Khi vẽ đến một phần của bức tranh, Lisa phát hiện một hình ảnh kỳ lạ. Cảm giác bất an dâng lên. Cô bắt đầu nghi ngờ về những gì đang xảy ra trong lâu đài này. Julia bất ngờ xuất hiện, yêu cầu Lisa dừng ngay việc phục chế. Qua lời kể của Lisa, một sự thật kinh hoàng về bức tranh được tiết lộ. Bức tranh này không chỉ đơn thuần là một tác phẩm nghệ thuật, nó được vẽ từ năm 1493
mang trong mình một lời nguyền đáng sợ. Người ta tin rằng thông qua nghi thức dâng hiến, họ có thể triệu hồi một sinh vật huyền bí để đổi lấy những điều kỳ diệu. Những vết đen trên bức tranh thực chất là dấu vết của một lời thề cổ xưa. Julia tiếp tục kể, 500 năm trước, một phù thủy đã dâng hiến một sinh mạng trẻ để triệu hồi sinh vật đó. Đổi lại, sinh vật đó ban tặng huyết dịch có khả năng kéo dài tuổi thanh xuân. Tuy nhiên, giao ước này có điều kiện, phải liên tục duy trì. Mỗi lần dâng hiến, bức tranh bị nhiễm độc thêm một chút. Đến năm thứ 500, nếu lời thề không được giữ, cân bằng sẽ bị phá vỡ và một sự kiện khủng khiếp sẽ xảy ra. Nghe Julia kể, Lisa cảm thấy câu chuyện về lời nguyền chỉ là điều hoang đường. Cô cố gắng trấn an Julia và khuyên cô ấy nghỉ ngơi. Trong lòng, Lisa chỉ muốn nhanh chóng hoàn thành bức tranh để rời khỏi lâu đài đầy bí ẩn này. Tuy nhiên, Julia không bỏ cuộc. Julia đã nhắc đến 3 người mà Lisa đã gặp trên đường đến thị trấn này. Giờ đây họ đã bị bắt cóc và đang bị giam cầm dưới hầm tối. Cô thuyết phục Lisa đi cùng mình để chứng minh những gì cô nói là sự thật. Lo sợ điều không hay xảy ra, Lisa đồng ý. Hai người lặng lẽ tiến ra sân sau của lâu đài. Tại đây, họ nhìn thấy một người đàn ông cao lớn đang cầm một cây giáo, bước xuống một hang động ngầm. Julia dừng lại, ánh mắt sợ hãi và nói, tôi không thể vào đó, nhưng nếu cô đủ can đảm, hãy tự mình khám phá. Lisa lấy hết can đảm tiến vào hang động ngầm, bước xuống những bậc thang ẩm ướt. Cô lập tức cảm nhận được một mùi hương khó chịu bao trùm không gian. Lisa cẩn thận nhặt một vật cứng để tự vệ. Cô lén lút theo sau người đàn ông to lớn, đi đến nhà tù dưới lòng đất của lâu đài. Qua khe cửa, cô nhìn thấy người đàn ông đang kéo một người phụ nữ về phía cái giếng cổ. Nhìn kỹ, Lisa nhận ra đó chính là Anna, người mà cô đã gặp trên xe. Lisa lặng lẽ đến từ phía sau và hạ gục người đàn ông. Cô nhanh chóng đưa Anna ra khỏi hầm. Tuy nhiên, khi vừa ra khỏi cửa hầm, Lisa gặp phải Marcus. Cô định cầu cứu, nhưng chưa kịp phản ứng, Lisa đã bị Marcus giương nỏ lên và buộc phải tiếp tục làm việc. Lisa rơi vào tình thế khó khăn, không còn cách nào khác đành trở lại căn phòng với bức tranh bí ẩn. Khi nhìn thấy bà May và người quản gia đang cầm cây nến, Lisa chợt nhớ đến người phụ nữ trong bức tranh. Họ giống nhau như hai giọt nước. Lẽ nào những gì Julia nói là sự thật? Họ đã sống hàng trăm năm rồi sao? Cô cầm dung dịch lên và bắt đầu khôi phục bức tranh. Càng làm, hình ảnh trên bức tranh càng rõ nét. Cô nhìn thấy bà May và Julia trong tranh, bên cạnh bà May là Marcus. Đến lúc này, Lisa cuối cùng cũng hiểu ra những gì Julia nói đều là sự thật. Đúng lúc đó Julia xuất hiện với cây nến trong tay. Cô ấy yêu cầu Lisa dừng lại, nếu không sẽ phá hủy bức tranh. Julia đã quá mệt mỏi và muốn giải phóng bản thân khỏi lời nguyền, nhưng bà May vẫn chưa muốn dừng lại. Marcus giương nỏ lên, nhắm thẳng vào Julia. Lisa muốn ngăn cản nhưng lại bị trúng mũi tên. Marcus định xử lý Lisa, nhưng cơ thể anh ta bắt đầu yếu đi. Hóa ra trăng đã lên và thời gian đã hết. Marcus, bà May cùng những kẻ tham lam, sẵn sàng làm mọi thứ để đạt được sự bất tử, giờ đây đã phải trả giá. Họ nhanh chóng già đi và biến mất. Nhìn vào gương, Julia cũng bắt đầu già đi. Tuy nhiên, cô cảm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Cuối cùng cô đã được tự do. Nhưng khi Lisa nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc, sinh vật huyền bí bị nhốt trong giếng lại xuất hiện trước cửa. Lisa nhớ lại lời nguyền Julia đã từng nói, nếu không đạt được một thỏa thuận mới, sinh vật sẽ gây ra những hậu quả khủng khiếp. Cô vội vàng dùng cây gậy chặn cửa lại. Lisa cố gắng hoàn thành phần còn lại của bức tranh. Đúng lúc đó, sinh vật đó phá cửa xông vào. Lisa làm theo lời nguyền trên tranh và ký giao kèo mới với sinh vật đó. Ranh giới giữa thiện và ác đôi khi thật mong manh. Chính lòng tham và những khát khao ích kỷ đã khiến con người dễ dàng sa ngã. Sau cùng, Lisa trở thành chủ nhân của lâu đài cổ. Nhưng với bản tính tham vọng, cô không ngừng khao khát quyền lực và sự giàu sang. Cô đã tiết lộ bí mật về sinh vật huyền bí trong lâu đài cho thủ tướng Ý. Một phòng thí nghiệm ngầm đã được xây dựng để bí mật nghiên cứu và khai thác chất lỏng kỳ diệu từ sinh vật này, nhằm kéo dài tuổi thọ. Điều đáng sợ nhất không phải là những thế lực siêu nhiên hay quái vật huyền bí, mà chính là lòng tham không đáy của con người. Trong vòng xoáy của quyền lực và lợi ích, ngay cả quái thú, một thực thể đầy uy lực, cũng trở thành nạn nhân của sự lợi dụng.